Ukraine nói hàng chục tên lửa trút xuống cả nước, riêng một thành phố phải ngừng hệ thống cảnh báo công kích. Theo tình báo Anh, Nga có động thái mới ngăn Ukraine tấn công chớp nhoáng ở Luhansk. Mặt khác, các bên báo cáo đầy mâu thuẫn về vụ oanh kích cầu phao ở Kherson. NATO đối mặt bài toán hóc búa, vì sao các nước thành viên ở châu Âu lại dễ hụt hơi trong cuộc đua hỗ trợ vũ khí cho Ukraine. Truyền thông Đức tiết lộ nguyên nhân khiến quân đội gặp khó khi mua sắm vũ khí. Mỹ bất ngờ hé lộ vị trí một tàu ngầm hạt nhân làm nhiệm vụ ở vùng biển giữa Moscow và Bắc Kinh. Động thái này có ý nghĩa gì? Tin tức khác, ông Rishi Sunak và cơ hội trở thành Thủ tướng Anh tiếp theo. Tổng thống Mỹ Joe Biden nói về ý định tái tranh cử năm 2024. Cận cảnh khuôn mặt gây sốc của một con kiến. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình quốc tế. Thưa quý vị, đài ABC dẫn nguồn không quân Ukraine cho biết có 33 tên lửa Nga đã oanh kích khắp lãnh thổ Ukraine trong sáng ngày 22 tháng 10 với 18 tên lửa bị đánh chặn. Các quan chức địa phương báo cáo đây là những đòn tập kích nhắm vào cơ sở hạ tầng năng lượng. Cố vấn cho Tổng thống Ukraine, ông Kyrylo Tymoshenko vào trưa 22 tháng 10 báo cáo, có hơn 1 triệu người đã mất điện sau những trận mưa tên lửa ồ ạt. Ở thành phố miền Nam Nikopol, chính quyền địa phương cảnh báo rằng họ phải ngừng hệ thống cảnh báo không kích do thiếu nguồn cung cấp điện. Thay vào đó, các phương tiện khẩn cấp sẽ chạy vòng quanh thành phố và phát cảnh báo người dân về nguy cơ bị oanh kích. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cùng ngày 22 tháng 10 tuyên bố, Nga đã tiến hành các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng trên quy mô rất rộng ở phía Tây, Trung và Nam Ukraine. Đồng thời, ông cam kết quân đội sẽ cải thiện khả năng bắn hạ tên lửa đối phương. Chúng tôi vẫn chưa có đủ khả năng để bắn hạ 100% tên lửa và máy bay không người lái của Nga. Với sự trợ giúp của các đối tác, chúng tôi chắc chắn sẽ đạt được điều đó. Nhưng hiện tại, chúng tôi đã bắn hạ gần hết các tên lửa hành trình, máy bay không người lái của Nga, Reuters trích lời ông Zelensky cho hay. Hiện Moscow chưa đưa ra phản ứng với thông báo của Kiev về 18 trên 33 tên lửa Nga bị đánh chặn trong sáng 22 tháng 10. Trước đó, Bộ Quốc phòng Nga xác nhận đã tiếp tục tập kích các mục tiêu quân sự và cơ sở năng lượng của Ukraine, sử dụng vũ khí tầm xa chính xác và đều đánh trúng mục tiêu định sẵn. Thưa quý vị, cơ quan tình báo thuộc Bộ Quốc phòng Anh cho rằng Nga đã xây dựng một pháo đài phòng thủ mới ở khu vực mà họ kiểm soát tại tỉnh Luhansk, miền đông Ukraine. Đây là nỗ lực lớn của Nga để làm nản lòng bất kỳ ý định phản công chớp nhoáng nào của đối phương, Bộ Quốc phòng Anh nhận định. Theo báo Guardian, trong cập nhật mới nhất trên Twitter, cơ quan tình báo Anh cho biết người đứng đầu công ty quân sự tư nhân Wagner Group ở Nga, ông Yevgeny Prigozhin, vào tuần này khẳng định nhóm kỹ sư Wagner đã xây dựng một pháo đài phòng thủ ở Luhansk và không ngừng mở rộng nó. Hình ảnh vệ tinh cho thấy pháo đài vừa có thêm hàng rào chống xe tăng và hệ thống lũy đào đã vươn tới thành phố Crimea ở phía đông nam tỉnh Luhansk, Bộ Quốc phòng Anh nói thêm. Nếu như kế hoạch diễn ra suôn sẻ như lời Wagner Group, công trình có lẽ sẽ bao gồm dòng sông Siversky Donetsk vào khu vực phòng thủ kiên cố của Nga, tại nơi mà phe ly khai thân Moscow đã nắm quyền kiểm soát từ năm 2015. Bộ Quốc phòng Anh đánh giá, dự án phòng thủ cho thấy Nga đang nỗ lực rất lớn để phòng thủ sâu hơn và rộng hơn. Mục đích của lực lượng Nga có thể nhằm làm nản lòng mọi kế hoạch phản công chớp nhoáng của Ukraine. Đài CNN của Mỹ đã phân tích các ảnh vệ tinh chụp phòng tuyến của Wagner Group ở tỉnh Luhansk và đánh giá rằng mặc dù pháo đài có thể chặn đứng đòn tấn công trực diện, nhưng nó không thể ngăn lực lượng Ukraine đi vòng qua, bởi vì pháo đài hiện nay chỉ dài khoảng 1,6 km. Đây cũng không phải lần đầu các nhà thầu quân sự Wagner sử dụng chiến thuật đào hào để củng cố phòng tuyến. Các thành viên Wagner từng đào khoảng 70 km hào trên sa mạc tại Libya năm 2021 để ngăn các đợt tiến công vào vị trí của họ. Wagner Group là công ty an ninh tư nhân Nga được thành lập năm 2014 với khoảng 8.000 thành viên. Nhiều nhà thầu quân sự Wagner từng tham gia các chiến dịch tại Trung Đông và châu Phi, cũng như chiến đấu bên cạnh quân đội chính quy Nga tại miền đông Ukraine. Họ chủ yếu thực hiện các nhiệm vụ nhỏ lẻ, rất khác với hoạt động quy mô lớn của quân đội chính quy Nga. Theo trang quân sự The Drive tổng hợp nhiều nguồn tin,
Mới đây, Kiev và quan chức thân Nga đều xác nhận các vụ oanh kích vào cầu phao bắc qua sông Dnipro ở tỉnh Kherson. Tuy nhiên, hai bên tranh cãi dữ dội về việc người dân bị liên lụy trong các vụ tấn công. Kherson được xem là điểm nóng đáng chú ý bậc nhất trong xung đột hiện nay. The Drive cho hay, quân Ukraine đã tấn công một điểm vượt sông then chốt vào đêm thứ Năm, 20 tháng 10 theo giờ địa phương. Họ cũng nỗ lực oanh kích khu vực một lần nữa vào thứ Sáu. Theo các video do người dân địa phương quay lại, cầu phao dã chiến mà quân Nga thiết lập đã bị đánh trúng. Đây là phương tiện để Nga vận chuyển binh sĩ và khí tài, sau khi cầu Antonovsky nằm sát bên đã bị trúng rocket và suốt nhiều tháng không thể sử dụng. Quan chức do Nga bổ nhiệm ở Kherson tố cáo rằng Ukraine đã phóng rocket có dẫn đường M-31 từ bệ phóng HIMARS nhắm vào cầu phao vượt sông Dnipro, khiến 4 người dân thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương. Phía Ukraine phủ nhận, nói rằng không có người dân tử vong. Cụ thể, theo hãng tin AP, quan chức ủng hộ Điện Kremlin ở Kherson báo cáo, Ukraine đã tập kích phà vượt sông, khiến 2 phóng viên đài truyền hình địa phương thiệt mạng trong lúc tác nghiệp. Ngoài ra, có 2 người khác qua đời và 10 người thuộc ekip bị thương, hãng TASS của Nga đưa tin. Ủy ban điều tra của Nga cho biết với Reuters, khi dòng người đang đi qua bờ bên kia sông ở Kherson, quân Ukraine đã cố tình sử dụng đạn chùm phóng từ hệ thống HIMARS do Mỹ viện trợ để tấn công. Về việc này, bà Natalia Humeniuk, phát ngôn viên cho cánh quân miền Nam của Ukraine đã lên tiếng phủ nhận. AP trích lời người phát ngôn cho biết, quân Ukraine quả thật đã tấn công mục tiêu quân sự gần cầu Antonovsky. Tuy nhiên, vụ tập kích diễn ra vào ban đêm trong khoảng thời gian quan chức thân Moscow ban hành giới nghiêm để tránh thương vong cho người vô tội. Phía Ukraine tố cáo Nga và phe ly khai tiếp tục chiến dịch sơ tán thường dân trên những chiếc xe chở đầy thiết bị quân sự vì biết rằng lực lượng vũ trang Ukraine sẽ không tấn công người dân. Hiện báo cáo của các bên chưa thể kiểm chứng. Vụ oanh kích vào điểm vượt sông bắt đầu diễn ra 2 ngày sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin ban hành thiết quân luật ở Kherson và 3 vùng khác mà Moscow vừa tuyên bố sáp nhập. Tiếp đó, chính quyền thân Điện Kremlin cho biết sẽ di dời 50.000 đến 60.000 người rời khỏi Kherson cho đến cuối tháng 10, khi Ukraine có thể sắp tiến công lớn vào thành phố ven sông cực kỳ quan trọng này. Liên quan đến Kherson, cả hai bên Ukraine và Nga đều cáo buộc lẫn nhau có âm mưu tập kích đập thủy điện Kharkovka, gây nguy cơ lũ lụt lớn ở khắp miền nam Ukraine. Hiện tại, bên cạnh việc di dời dân ở Kherson đang tiếp tục diễn ra hối hả, thì chưa có cập nhật đáng chú ý về bước tiến đột phá của các đội quân. Thưa quý vị, có một vấn đề không mới nhưng tiếp tục gây đau đầu cho các nước châu Âu. Hãng tin AP cho biết, nguồn dự trữ vũ khí ở nhiều nước châu Âu đã vơi đi đáng kể, khiến các đồng minh của Ukraine phải chật vật tìm cách cân bằng giữa nỗ lực ủng hộ Kiev với kế hoạch dài hơi về đảm bảo an ninh quốc phòng của chính mình. Nhiều tháng qua, Mỹ và các nước thành viên NATO khác đã gửi vũ khí, thiết bị trị giá hàng tỷ đô la cho Ukraine. Thế nhưng, với một số nước nhỏ thuộc NATO, cuộc xung đột càng kéo dài, áp lực của họ càng lớn, trong khi kho vũ khí cứ vơi dần. Một vài thành viên NATO đã gửi khí tài từ thời Liên Xô cho Ukraine và đang chờ đợi Mỹ hỗ trợ để lấp đầy khoảng trống. Đối với một số nước châu Âu, việc bổ sung vũ khí cần thiết một cách nhanh chóng là điều không dễ dàng, bởi vì họ vốn dĩ không phát triển ngành công nghiệp quốc phòng hùng mạnh. Nhiều đồng minh NATO phụ thuộc vào nguồn cung cấp từ Mỹ, khi các tập đoàn ở xứ cờ hoa đã thống lĩnh thị trường vũ khí thế giới. Các nước NATO giáp biên giới với Ukraine rơi vào thế lưỡng nan. Họ có nhiều lý do để tiếp tục ủng hộ Kiev chiến đấu, nhưng cũng không thể lơ là phòng thủ của chính mình. Theo AP, các nhà phân tích nói rằng xung đột ở Ukraine có thể kéo dài thêm nhiều tháng, thậm chí tính bằng năm. Do các bên đều đang sử dụng lượng vũ khí và đạn dược rất lớn, ưu thế chắc chắn sẽ thuộc về bên có nguồn dự trữ vũ khí lớn hơn và bám trụ lâu dài hơn. Bộ trưởng Quốc phòng Estonia, ông Hanno Pevkov cho biết, áp lực về kho dự trữ vũ khí luôn tồn tại trong mọi lúc đối với các nước nhỏ thuộc NATO. Ông nói thêm rằng, Nga hiện đã điều động một số binh sĩ tới nhà máy sản xuất vũ khí thay vì nơi tiền phương. Theo đánh giá của chúng tôi, Nga sẽ sớm khôi phục năng lực vũ khí của họ bởi vì Tổng thống Vladimir Putin có thể yêu cầu các công ty vũ khí tiến hành sản xuất 24 giờ một ngày. Ông Pevkov nêu quan điểm. Không chỉ các nước như Estonia hay Litva gặp khó khăn trong bài toán hỗ trợ Ukraine, nền kinh tế hàng đầu châu Âu là Đức cũng đối mặt với thách thức. Câu hỏi của hãng tin AP, Bộ Quốc phòng Đức thừa nhận, đúng, kho vũ khí của Đức có giới hạn, cũng giống như các nước châu Âu khác.
Chúng tôi không thể công khai dữ liệu chính xác về kho vũ khí vì lý do an ninh. Tuy nhiên, chúng tôi đang nỗ lực để lấp đầy khoảng trống. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin trong một cuộc họp của NATO đã hối thúc các đồng minh đào sâu vào kho dự trữ và cung cấp thêm các năng lực cần thiết cho Ukraine. Thế nhưng, với nhiều nước NATO, họ không có một kho vũ khí đủ lớn để đào sâu vào đó. Trích lời ông Max Berman, giám đốc về châu Âu tại Trung tâm Chiến lược và Nghiên cứu Quốc tế. Ông nói thêm, nhiều nước châu Âu giống như đang ăn kiêng, họ giảm chất béo trong khẩu phần ăn và có lẽ sắp gầy trơ xương. Theo AP, kho dự trữ vũ khí của châu Âu ở mức thấp vì nhiều nước ở lục địa già đã không ưu tiên chi tiêu quân sự kể từ sau Đệ nhị Thế chiến. Ngành công nghiệp quốc phòng của châu Âu suy yếu, trong khi các công ty quốc phòng Mỹ cạnh tranh mạnh mẽ ở khu vực. Ông Bushman chỉ ra, các nước muốn mua sản phẩm Mỹ khi người Na Uy sử dụng tiêm kích F-16 và F-35 thay vì Sharp Gripen của Thụy Điển. Điều đó tác động đến sức mạnh thị trường quốc phòng của châu Âu. Mùa đông này, lục địa già không chỉ thiếu năng lượng khi Kiev liên tục kêu gọi được cấp thêm vũ khí, một số lãnh đạo châu Âu sẽ phải nhíu mày khi nhìn vào kho dự trữ khí tài của quốc gia mình. Thưa quý vị, sau khi xung đột Ukraine bùng nổ, Đức đã có những thay đổi bước ngoặt trong chính sách quốc phòng. Thủ tướng Olaf Scholz vào tháng 6 thông báo chi 100 tỷ euro để trang bị vũ khí mạnh mẽ hơn cho quân đội. Thế nhưng mới đây, một tờ báo Đức cho biết kế hoạch mua sắm thiết bị quân sự đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng do lạm phát tăng cao. RT đưa tin, các quan chức và đại diện giấu tên trong ngành công nghiệp quốc phòng Đức nói với tờ Handelsblatt rằng Berlin đang cắt giảm mạnh kế hoạch trang bị vũ khí vì lạm phát cao và đồng đô la mạnh lên đã khiến các khoản mua sắm quốc phòng trở nên quá đắt đỏ. Nhiều dự án, đặc biệt là các dự án cho hải quân và không quân, có thể sẽ bị hủy bỏ, tờ báo Đức ngày 21 tháng 10 hé lộ. Số phận của lô thứ 3 các tàu hộ tống K-130 hiện trở nên bấp bênh, cũng giống như ý định mua tiêm kích Eurofighter, tàu khu trục nhỏ hay pháo tự hành đang được cân nhắc lại. Số lượng mua sắm phương tiện chiến đấu bộ binh Puma cũng sẽ phải giảm xuống từ từ, một quan chức chính phủ Đức nói với tờ báo. Vì nhiều dự án kéo dài từ 5 đến 7 năm nên lạm phát theo chiều hướng này sẽ tạo ra một vấn đề tài chính nghiêm trọng, một trong những nguồn tin giải thích. Theo RT, tình hình kinh tế đã trở nên khó khăn ở châu Âu khi gánh nặng của đại dịch COVID-19 càng trở nên trầm trọng hơn, do việc EU trừng phạt Moscow và Nga đáp lại bằng cách cắt giảm nguồn cung năng lượng. Các nhà sản xuất vũ khí Đức được cho là không hài lòng với nguồn quỹ 100 tỷ euro mà chính phủ Đức phân bố để trang bị vũ khí. Một giám đốc công ty quốc phòng nói với Handelsblatt rằng, để thực hiện mong muốn của Bộ Quốc phòng Đức, cần có khoảng 200 tỷ euro. Khi công bố khoản đầu tư cho quốc phòng vào tháng 6, Thủ tướng Đức Olaf Scholz hứa rằng nó sẽ giúp Đức có thể sở hữu lực lượng vũ trang thông thường lớn nhất trong số các quốc gia thành viên NATO ở châu Âu. Ông nhấn mạnh rằng quân đội Đức có thể bảo vệ từng mét vuông lãnh thổ của Liên minh NATO. Newsweek đưa tin, quân đội Mỹ vừa có quyết định bất ngờ khi công bố rằng một tướng hàng đầu phụ trách khu vực Trung Đông hiện đang có mặt trên một chiếc tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo di chuyển dưới biển Ả Rập, thuộc vùng biển quốc tế nằm đâu đó giữa Moscow và Bắc Kinh. Newsweek viết, trong một động thái có thể làm dậy sóng khu vực, tướng Eric Kurilla, người đứng đầu Bộ Chỉ huy Trung tâm của quân đội Mỹ đã lên tàu ngầm USS West Virginia trong khoảng 8 tiếng đồng hồ ngày 19 tháng 10 tại địa điểm không công bố rõ nhưng thuộc vùng nước quốc tế. Tàu ngầm West Virginia thuộc lớp Ohio của Hải quân Mỹ có thể di chuyển quãng đường xa. Đây là một trong 6 tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo đóng tại Vịnh Kings, bang Georgia, Mỹ. Nó có thể mang theo 20 tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm với các loại đầu đạn khác nhau, bao gồm đầu đạn hạt nhân. Lầu Năm Góc hiếm khi công bố vị trí của các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân và chúng cũng không thường xuyên làm nhiệm vụ tuần tra ở Trung Đông, AP đưa tin. Tuy nhiên, việc công bố mới đây diễn ra khi xung đột ở Ukraine ngày càng căng thẳng và phía Washington cho rằng Điện Kremlin đã có nhiều cảnh báo nguy hiểm về sử dụng vũ khí hạt nhân. Cùng lúc đó, Iran bị phương Tây cáo buộc đã cung cấp máy bay không người lái vũ trang cho Nga sử dụng ở Ukraine. Ngoài ra, Tham mưu trưởng Hải quân Mỹ Michael Gilday vào tuần trước đã cảnh báo quân đội Mỹ phải sẵn sàng cho tình huống Trung Quốc thu hồi đảo Đài Loan bằng vũ lực trước năm 2024. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng cho rằng Trung Quốc quyết tâm thống nhất đôi bờ eo biển trong khung thời gian sớm hơn nhiều so với kế hoạch trước đây. Cựu đại sứ Mỹ tại Ukraine
Ông Stephen Pfeffer viết trên Twitter rằng khi một tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo của Hải quân Mỹ nổi lên và quân đội Mỹ thông báo về điều đó, thì một thông điệp đã được gửi đến ai đó. Khi được hỏi Washington muốn gửi thông điệp cho ai, ông Pfeffer nói với Newsweek rằng, tôi cũng đang suy luận. Theo tôi đoán, đó có lẽ là thông điệp gửi tới cả Moscow lẫn Bắc Kinh, nhắc họ nhớ về các năng lực chiến lược của Mỹ. Trong một tuyên bố, Bộ Chỉ huy Trung tâm Mỹ cho biết ông Kurilla đã gặp Phó Đô đốc Hải quân Brett Cooper, chỉ huy hạm đội 5 của Hải quân Mỹ trên tàu West Virginia và kiểm tra khả năng thực tế của con tàu. Những chiếc tàu ngầm này là viên ngọc quý trong bộ ba vũ khí răn đe hạt nhân. West Virginia thể hiện sự linh hoạt, sẵn sàng và khả năng sinh tồn của lực lượng Mỹ trên biển, ông Kurilla nói. Chuyến thăm của ông diễn ra khi NATO bắt đầu các cuộc tập trận hạt nhân hàng năm ở Tây Bắc châu Âu, với sự tham gia của nhà máy chiến đấu có khả năng mang đầu đạn hạt nhân và máy bay ném bom tầm xa B-52 của Mỹ. Liên minh NATO khẳng định rằng cuộc tập trận có tên Steadfast đã được lên kế hoạch từ lâu và không liên quan đến xung đột ở Ukraine. Dù vậy, chuyên gia Katarzyna Zisk từ Viện Nghiên cứu Quốc phòng Na Uy từng nói với Newsweek, cuộc tập trận Steadfast kéo dài đến ngày 30 tháng 10 và có sự tham gia của 14 thành viên liên minh là nhằm duy trì sức mạnh răn đe và phòng thủ của liên minh. Hiện không có nước nào bình luận gì về chỉ huy quân sự hàng đầu của Mỹ ở Trung Đông đã thăm tàu ngầm trên biển Ả Rập. Tây Ban Nha cho biết sẽ gửi 14 tiêm kích đến Bulgaria và Romania để giúp củng cố phòng thủ ở bờ đông của NATO, báo The Guardian đưa tin. Hãng tin AFP trích thông báo của Bộ Quốc phòng Tây Ban Nha ngày 22 tháng 10 cho biết, Madrid sẽ gửi 6 tiêm kích Eurofighter và 130 binh sĩ tới Bulgaria từ giữa tháng 11 tới đầu tháng 12 để giúp huấn luyện cho lực lượng địa phương. Trong một đợt triển khai khác từ tháng 12 tới tháng 3 năm sau, Tây Ban Nha sẽ cử 8 tiêm kích F-18M và 130 phi công tới Romania, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ trong chiến lược, phản ứng và răn đe của NATO. Tây Ban Nha cam kết sẽ tăng cường các nhiệm vụ của không quân, góp phần tạo nên lá chắn phòng không của NATO. Madrid từ cuối tháng 2 đến nay đã gửi 12 tiêm kích tới các nước thành viên NATO ở Đông Âu, bao gồm Bulgaria, Litva và Estonia. Liên minh quân sự phương Tây đã tăng cường phòng thủ bờ đông của khối kể từ khi xung đột bùng nổ ở Ukraine. Một máy bay quân sự Nga đã rơi xuống tòa nhà dân cư ở thành phố Irkutsk thuộc tỉnh cùng tên ở Siberia, Liên bang Nga vào hôm Chủ nhật ngày 23 tháng 10. 2 phi công đã thiệt mạng, Reuters dẫn lời giới chức Nga cho biết. Đây là vụ tai nạn chết người thứ hai trong vòng 6 ngày liên quan đến các tiêm kích Sukhoi. Trong bài đăng trên Telegram, người đứng đầu tỉnh Irkutsk, ông Igor Kovzev cho biết, máy bay đã rơi xuống ngôi nhà 2 tầng của thành phố. Ông đăng kèm video lính cứu hỏa đang dọn dẹp mảnh vỡ tại hiện trường và phun nước vào khu vực bốc cháy. Không có ai bị thương trên mặt đất, quan chức Irkutsk cho biết thêm. Giới chức nói rằng máy bay gặp nạn là một chiếc tiêm kích Su-30 đang bay thử nghiệm. Theo Reuters, các video ghi lại vụ việc hôm Chủ nhật cho thấy máy bay gần như chúi mũi lao thẳng đứng xuống tòa nhà và biến thành quả cầu lửa, làm khói đen bốc lên nghi ngút trên bầu trời. Vào thứ Hai tuần trước, một chiếc Su-34 đã đâm vào căn hộ trong tòa nhà ở thành phố Yezd, miền Nam Nga, gần biên giới Ukraine, khiến 15 người thiệt mạng. Ủy ban điều tra của chính phủ Nga cho biết đã mở cuộc điều tra hình sự về việc vi phạm các quy tắc an toàn hàng không. Chuyển sang các tin tức khác, Bộ trưởng Thương mại Anh bà Kemi Badenoch hôm 22 tháng 10 đã tuyên bố không tham gia tranh cử thủ tướng, thay vào đó bày tỏ sự ủng hộ ông Rishi Sunak. Bộ trưởng Thương mại Anh Badenoch nói với tờ Times, ông Rishi Sunak là người có thể đảm trách vị trí thủ tướng. Trước đó, bà Badenoch cũng từng cân nhắc nhưng không quyết định tranh cử. Reuters cho hay, sáng ngày 23 tháng 10, không lâu sau ra khỏi nhà riêng ở phía tây London, ông Sunak xác nhận sẽ tranh cử thay thế bà Liz Truss đảm nhận chức thủ tướng. Ông thông báo ý định của mình trên Twitter, kết thúc thời gian chờ đợi của báo chí, giới chính trị gia và nhiều người dân của Anh. Ông Sunak đã để thua bà Truss để giành chiếc ghế nóng ở số 10 phố Downing sau khi cựu lãnh đạo Boris Johnson từ chức vào tháng 9 vì hàng loạt bê bối. Theo Reuters, trước cả khi công bố tranh cử vào hôm 23 tháng 10, ông Sunak đã giành được sự ủng hộ lớn trong đảng bảo thủ, vượt qua các đối thủ nổi bật như cựu Bộ trưởng Quốc phòng Penny Mordaunt và ông Johnson, người đang nỗ lực quay lại vị trí quyền lực. Ông Sunak đã rút khỏi chính phủ của ông Johnson vào tháng 7, khơi mào cho một làn sóng phản ứng gay gắt để buộc cựu Thủ tướng Johnson phải rời ghế. Cách đây chưa đầy 2 tháng, bà Truss ngày 20 tháng 10 đã tuyên bố từ chức thủ tướng sau khi chính sách kinh tế của bà
khiến thị trường phản ứng kịch liệt và đảng bảo thủ đã đánh mất niềm tin vào người đứng đầu. Bà Penny Mordaunt ngày 23 tháng 10 khẳng định quyết tâm tranh cử Thủ tướng Anh, bất chấp đang tụt lại so với các đối thủ Rishi Sunak và Boris Johnson. Bà cũng bác bỏ thông tin đã có thương lượng với ông Johnson. Hãng tin Reuters cho biết, tôi tham gia đường đua để chiến thắng. Tôi nghĩ điều đó quan trọng đối với đảng bảo thủ của chúng ta. Bà Mordaunt hiện có 23 nghị sĩ ủng hộ, nói trong cuộc phỏng vấn trên đài BBC. Hiện giờ, bà Mordaunt và ông Sunak đã thông báo tranh cử, trong khi Bộ trưởng Quốc phòng Ben Wallace và Bộ trưởng Thương mại Kemi Badenoch không có ý định cạnh tranh. Ông Boris Johnson, người đứng đầu phố Downing từ năm 2019 đến tháng 9 năm nay, chưa chính thức xác nhận tranh cử. Tuy nhiên, nghị sĩ Jacob Rees-Mogg và cánh truyền thông cho rằng ông Johnson rõ ràng muốn tham gia đường đua. Ông Johnson vẫn đối mặt một cuộc điều tra liên quan đến việc dẫn dắt Quốc hội khi còn nắm quyền. Nhiều nghị sĩ và công chúng cho rằng ông Johnson trở về văn phòng số 10 đồng nghĩa sẽ có thêm hỗn loạn. Theo các điều luật, nếu một ứng viên duy nhất có đủ 100 nghị sĩ đảng bảo thủ ủng hộ vào ngày 24 tháng 10, thì người đó sẽ trở thành thủ tướng tiếp theo. Nếu có hơn một ứng viên đáp ứng điều kiện đủ 100 phiếu, thì họ sẽ được bầu chọn bởi khoảng 170.000 đảng viên bảo thủ, với kết quả dự kiến công bố ngày 28 tháng 10. Tân Thủ tướng Italy Giorgia Meloni hôm 23 tháng 10 đã rung chuông để chính thức thành lập nội các mới sau một buổi lễ chuyển giao quyền lực tại văn phòng của bà. Bà Meloni, người dẫn dắt chính phủ cực hữu nhất của Italy kể từ đệ nhị thế chiến, nhậm chức giữa hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Nền kinh tế với gánh nặng nợ nần của Italy một lần nữa có nguy cơ suy thoái. Các doanh nghiệp oằn mình dưới sức nặng của hóa đơn năng lượng, trong khi chính phủ liên minh của bà Meloni khó thống nhất về cách phản ứng với xung đột ở Ukraine. Là người đứng đầu Đảng Dân tộc Chủ nghĩa Anh em Italy, bà Meloni đã chiến thắng vang dội tại bầu cử hồi tháng trước trong một liên minh bao gồm Đảng Forza Italia do cựu Thủ tướng Silvio Berlusconi dẫn dắt và Đảng Liên đoàn của ông Matteo Salvini với quan điểm chống nhập cư. Chính phủ mới của bà Meloni là chính phủ thứ 12 của Italy trong thế kỷ này, thay thế cho bộ máy của ông Mario Draghi, cựu giám đốc Ngân hàng Trung ương châu Âu và là tiếng nói quan trọng của EU trong việc kêu gọi trừng phạt kinh tế Nga. Giờ đây, bà Meloni cam kết sẽ tiếp tục ủng hộ Ukraine, nhưng ông Berlusconi có thể cản trở điều này. Trước đó, ông chỉ trích Kyiv là bên làm bùng nổ xung đột, đồng thời tiết lộ ông đã trao đổi thư từ nồng ấm và quà tặng với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Cựu Thủ tướng Italy và ông chủ Điện Kremlin được xem là những người bạn cũ. Ngoài ra, Reuters cho biết, trong suốt thời gian tranh cử, bà Meloni đã thể hiện hình ảnh trung lập hơn, không còn nêu quan điểm phản đối EU. Thay vào đó, bà cam kết giữ cho Italy liên kết chặt chẽ với các khối liên minh ở châu Âu hay phương Tây nói chung. Các nhà lãnh đạo Ủy ban châu Âu ở Brussels đã gửi thông điệp chúc mừng tân Thủ tướng Meloni. Trung tâm thủ đô Madrid của Tây Ban Nha ngày 22 tháng 10 chìm trong tiếng ồn, huýt sáo, tiếng hô khẩu hiệu và những lá cờ công đoàn khi có khoảng 3.000 người xuống đường đòi tăng lương giữa cơn bão lạm phát, đài CCTV đưa tin. Biểu tình về chi phí sinh hoạt ở Tây Ban Nha đã bùng phát tương tự như ở Pháp, Bỉ, Đức và Cộng hòa Séc trong thời gian gần đây. Đặc điểm chung giữa tình hình các nước này là chi phí sinh hoạt tăng chóng mặt, khiến sức mua của người dân sụt giảm. Ở Tây Ban Nha, giá thực phẩm, nhiên liệu, sưởi ấm và tiền thuê nhà đều không ngừng tăng lên. Nhiều người lo ngại mọi thứ sẽ còn tồi tệ hơn trong mùa đông lạnh giá sắp tới. Antonio Perez, Tổng thư ký công đoàn Fetico, tham gia cuộc biểu tình vừa qua cho rằng tiền lương có vẻ luôn dậm chân tại chỗ, điều đó cần phải thay đổi ngay lập tức. Tiền lương càng ít đòi, chúng tôi càng đối mặt khó khăn lớn hơn về trả tiền thuê nhà và mua sắm các thứ thiết yếu. Chính phủ Tây Ban Nha đã thông báo 2 gói cứu trợ lớn trong vài tháng qua để chống lại lạm phát, trong đó bao gồm biện pháp trợ giá xăng dầu, giao thông công cộng, đồng thời áp thuế với lợi nhuận gia tăng của các công ty năng lượng và ngân hàng. Một biện pháp mới trị giá 3 tỷ đô la cũng đã được chuẩn bị, theo CCTV. Nhưng người biểu tình nói rằng bấy nhiêu đó là chưa đủ. Dù vậy, một vài tin tốt đã đến vào cuối tuần này, đó là lạm phát cao nhất 40 năm của Tây Ban Nha đã giảm nhẹ, từ mốc 2 chữ số trong mùa hè giảm còn 9% trong tháng 10. Tuy nhiên, với một mùa đông dự đoán là thời tiết khắc nghiệt ở ngay phía trước, khu vực đồng tiền Trung châu Âu đang chuẩn bị cho những sự bất đồng và hỗn loạn. Trong cuộc phỏng vấn với MSNBC ngày 21 tháng 10, Tổng thống Joe Biden nói rằng ông có ý định tranh cử vào năm 2024 và được phu nhân Jill Biden ủng hộ. Tôi vẫn chưa đưa ra quyết định chính thức, nhưng tôi có ý định tranh cử lần nữa. Chúng tôi vẫn còn nhiều thời gian để quyết định, ông Biden nói trên truyền hình.
Tổng thống Biden cho biết, một khi chính thức thông báo tái tranh cử, ông phải xem bản thân là một ứng viên và một chuỗi công việc sẽ ngay lập tức bắt đầu. Đó không phải là ưu tiên của chủ nhân Nhà Trắng ngay lúc này. Bên cạnh đó, ông Biden nói đệ nhất phu nhân Jill Biden ủng hộ ông tranh cử vào 2 năm tới. Vợ tôi nghĩ rằng chúng tôi đang làm công việc rất quan trọng và không nên rời đi, ông Biden nói. Ông Biden đã nhiều lần thể hiện ý định tìm kiếm nhiệm kỳ thứ hai. Vào đầu tháng 10, ông nói với đài CNN rằng có thể sẽ ra quyết định chính thức sau bầu cử giữa kỳ ngày 8 tháng 11. Song song đó, theo trang Axios, các ứng viên Đảng Cộng hòa muốn ra tranh cử năm 2024 cũng đang tiếp tục chờ đợi một quyết định chính thức từ cựu Tổng thống Donald Trump về việc có tham gia đường đua hay không. Truyền thông Mỹ cho biết, một cơn bão mạnh đang tiến gần tới vùng ven Thái Bình Dương của Mexico vào hôm Chủ nhật ngày 23 tháng 10. Đến 3 giờ chiều thứ Sáu theo giờ địa phương, cơn bão Roslyn nằm cách thành phố Manzanillo của Mexico khoảng 225 km theo hướng Tây Nam với sức gió khoảng 210 km/h. Cơn bão được dự đoán còn mạnh lên nhanh chóng và di chuyển song song với đường bờ biển trước khi chuyển sang hướng Tây Bắc. Trung tâm Bão Quốc gia Mỹ dự đoán bão Roslyn sẽ đổ bộ vào bang Nayarit của Mexico nhưng không rõ vị trí cụ thể. Tiểu bang này có dân số khoảng 1.250.000 người. Bão ập vào đất liền gây mưa to gió lớn, biển động dữ dội ở khu vực duyên hải của Mexico. Ngoài ra, có nguy cơ gây lũ quét và lở đất. Chính quyền Mexico đã ban hành cảnh báo bão ở nhiều khu vực. Gần đây, bão Ian đã càn quét Trung Mỹ và bang Florida của Hoa Kỳ, để lại hậu quả khủng khiếp. Nhiều người đã thiệt mạng do không thể thoát kịp các trận lũ ập tới quá nhanh, trang tin Axios cho biết. Bức ảnh này không phải chụp một nhân vật trong phim kinh dị, mà là khuôn mặt phóng to của một con kiến. Theo CNN, bức ảnh gây sốc này được nhiếp ảnh gia Cavaliascat, người Litva thực hiện, đã đoạt giải trong cuộc thi chụp ảnh hiển vi thế giới nhỏ của Nikon năm 2022. Đây là năm thứ 48 diễn ra cuộc thi nhằm tôn vinh sự xuất sắc của nhiếp ảnh thông qua kính hiển vi. Cuộc thi năm nay có gần 1.300 tác phẩm từ 72 nước trên thế giới, Nikon cho hay. Nhiếp ảnh gia Cavaliascat chia sẻ, anh từng tập trung chụp ảnh các loài chim trước khi chuyển sang chụp côn trùng. Trong bức ảnh, tác giả đã sử dụng ánh sáng phản chiếu để chụp cận cảnh khuôn mặt một con kiến với đôi mắt đỏ sẫm và biểu cảm giống như đang tức giận. Mặc dù hình ảnh được lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội, nhiếp ảnh gia từ Litva đã không nhận được giải cao nhất. Vinh dự đó thuộc về các phó nháy từ Thụy Điển, Grigorin Timin và Michael Milinkovic. Họ đã ghi lại hình ảnh huỳnh quang tuyệt đẹp về bàn chân trước của một phôi tắc kè khổng lồ Madagascar. Tin tức vừa rồi cũng đã khép lại chương trình hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.